Muốn đấu với tao à? Tao phải công nhận rằng mày không phải là thằng lính khôn nhất tao từng gặp. Mày là thằng dũng cảm nhất. Mày biết nói tiếng Trung không? Cái gì? Khốn kiếp. Bọn mày gọi mình là cấm địa của lính đánh thuê, nhưng bọn mày chỉ là lũ hướng đạo sinh thôi. Nghe đây, đã vượt biên vào Trung Quốc thì đừng hòng quay về. Nhìn mày xem, mày nguyện lòng chết vì Tổ quốc. Nhưng tao có tin cho mày đây, thằng đần. Chẳng khác biệt gì đâu. Chẳng khác biệt gì đâu. Muốn biết tao chiến đấu vì cái gì không? Tiền. Mày là thằng mày muốn chết cho Tổ quốc.